Xin chào, Hà Trinh rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Dược Sĩ Tiến Beauty Show, một cầu nối giúp chúng ta có thể giải tỏa những thắc mắc liên quan đến vấn đề làm đẹp, chăm sóc da qua Dược Sĩ Tiến. Và hy vọng là tuần này với chủ đề về lỗ chân lông, quý vị sẽ có thêm thật nhiều những hành trang bổ ích trong quá trình làm đẹp của mình. Xin chào Dược Sĩ Tiến. Xin chào Hà Trinh, xin chào tất cả quý vị khán giả đã luôn theo dõi và ủng hộ Dược Sĩ Tiến Beauty Show. Dạ, nói về lỗ chân lông thì ngày hôm nay chắc chắn nhiều người sẽ thắc mắc là có gì để nói, bởi vì vấn đề này quá bình thường và chúng ta không cần quan tâm lắm. Bởi vì có nhiều người lỗ chân lông to thì cũng không ảnh hưởng đến cái sắc diện của họ nhiều. Điều này có đúng hay không? Thật ra lỗ chân lông có to một tí nó cũng không phải là vấn đề về bệnh lý nghiêm trọng. Cho nên là thực ra là sẽ có người quan tâm, sẽ có người không. Nhưng mà vấn đề lỗ chân lông to nó lại là một cái vấn đề tương đối phổ biến ở rất nhiều người. Có thể mình nhận ra và mình quan tâm, có thể không, nhưng mà nó luôn tồn tại trên cái làn da của mình. Và làm sao để có một cái hệ lỗ chân lông nó khỏe mạnh, nó cũng sẽ giúp cho da chúng ta mịn màng hơn, trẻ trung hơn, hạn chế được mụn và các vấn đề khác nữa, chứ không phải chỉ riêng vấn đề lỗ chân lông mà thôi. Dạ, riêng Hà Trinh thì nghĩ một làn da săn khít nè thì có cái cảm giác như một cái tấm gương vậy đó, ánh sáng mà lọt vào thì mình sẽ sáng bừng lên, nó phản chiếu ánh sáng ra. Và ngược lại, nếu như lỗ chân lông to tạo cái sự lồi lõm nhiều á thì ánh sáng nó bị nuốt vào trong cái làn da và cái mặt nó tối sầm, cái tiền tài nhìn mặt nó giống như mặt quạo vậy đó. Thì Trinh nghĩ rằng một cái sắc diện đẹp liên quan đến việc lỗ chân lông phải khít, đẹp, nhẵn mịn, đúng không ạ? Đúng rồi. Có nghĩa là đối với những cái người mà da họ không có vấn đề gì quá nghiêm trọng, ví dụ không có mụn nè, cũng không có nám nè, cũng chưa có nếp nhăn hay tàn nhang đồi mồi gì cả, thì thông thường cái quy trình chăm sóc da tại nhà mọi người thường mong muốn là da mình sẽ có một làn da ẩm, mượt, căng bóng và lỗ chân lông se khít để mà mình có một cái sắc diện thật là tươi tắn, thật là trẻ trung, thật là xinh đẹp. Bởi vì lúc này cái độ to của lỗ chân lông nó sẽ ảnh hưởng nhiều tới cái độ mịn của làn da như là Trinh nói. Dạ, tuy nhiên không phải ước mơ nào cũng được đáp ứng bởi ông trời, bởi vì với cái thời tiết của nước ta và rất nhiều những cách thức làm đẹp chưa chuẩn lắm của các chị em sẽ dẫn đến là lỗ chân lông to. Và điều này là do những nguyên nhân nào? Lỗ chân lông thì Tiến cũng nhận được rất là nhiều những cái tin nhắn, những cái comment từ quý vị khán giả, từ khách hàng hỏi là Dược Sĩ Tiến ơi, bây giờ em bị lỗ chân lông to như thế thì em phải sử dụng những cái mỹ phẩm như thế nào, hay là sản phẩm nào, hay là quy trình trị liệu gì để giải quyết được cái vấn đề lỗ chân lông này. Tuy nhiên có một cái điều chúng ta phải hiểu, lỗ chân lông mặc dù là chỉ nói ngắn gọn là lỗ chân lông to thôi, nhưng mà nó lại có tới 4-5 cái nguyên nhân dẫn tới cái lỗ chân lông to này, và chúng ta phải xử lý theo tuần tự từng cái nguyên nhân một thì chúng ta mới đạt được cái hiệu quả mong muốn. Cho nên là cũng có rất là nhiều những cái sản phẩm giải quyết se khít lỗ chân lông, nhưng mà bạn bè mình sử dụng thì hiệu quả, nhưng mà mình sử dụng lại không hiệu quả, bởi vì có thể mình bị vướng một cái nguyên nhân khác so với bạn của mình. Thì từ đây thì Tiến muốn nói cho mọi người nhìn nhận đầu tiên nhất, chúng ta sẽ cần phải biết là cái lỗ chân lông của mình to hay là chúng ta đang bị những cái sẹo lõm nhỏ li ti. Bởi vì nếu như trước đây chúng ta bị những cái mụn ẩn, nó làm cho cái lỗ chân lông của mình nó to, rồi xong cái mình nặng những cái mụn ẩn đó ra, xong bây giờ chúng ta nhìn vào chúng ta cũng nói ủa sao lỗ chân lông mình to thế. Nhưng mà thực chất cái vấn đề nó không phải là lỗ chân lông to đâu, mà nó là những cái sẹo lõm nhỏ nhỏ do cái mụn ẩn trước đây để lại. Vậy thì nếu như cái vấn đề trên làn da của mình là những cái sẹo lõm nhỏ chứ không phải là lỗ chân lông to, thì bắt buộc cái định hướng trị liệu của mình phải sử dụng những cái phác đồ về điều trị sẹo để chúng ta xử lý những cái sẹo lõm nhỏ đó. Còn chúng ta cứ kiên trì sử dụng các sản phẩm se khít lỗ chân lông, cho dù chúng ta có sử dụng thêm 1 năm, 2 năm, 3 năm đi chăng nữa, thì cái lỗ chân lông nó cũng không thể se nhỏ lại được, bởi vì bản chất những cái lỗ đó không phải là lỗ chân lông. Đấy, vậy thì xử lý những cái sẹo lõm nhỏ này như thế nào? Thì trong cái chuyên đề về sẹo lõm, Tiến cũng đã có chia sẻ, đối với các sẹo lõm nhỏ như cái lỗ chân lông thì nó là sẹo đáy nhọn, thì bắt buộc chúng ta phải sử dụng các phương thức xử lý chuyên nghiệp, chứ còn các mỹ phẩm bôi trị sẹo tại nhà cũng sẽ không hiệu quả. Bởi vì kể cả lăn kim, kể cả laser, đối với sẹo lõm nhỏ như cái lỗ chân lông đó thì khi chúng ta điều trị nó cũng sẽ không có ăn được cái tổn thương. Nếu như cái trên làn da của mình đó là những cái sẹo lõm nhỏ thì bắt buộc chúng ta phải đi theo cái hướng là chúng ta sẽ điều trị sẹo. Vậy thì cái phương thức điều trị sẹo đối với các sẹo lõm nhỏ như là những cái lỗ chân lông này thì như trong cái chuyên đề về sẹo lõm nhưng cũng có nói, chúng ta sẽ không thể điều trị bằng những cái phương pháp thông thường như là lăn kim hay laser hay các loại mỹ phẩm, bởi vì các sẹo lõm có với kích thước quá nhỏ như vậy sẽ không có ăn những cái tổn thương và sẽ không có tiếp nhận những cái tổn thương đủ nhiều để nó có thể đầy lên. Cho nên chúng ta phải sử dụng một cái phương thức đó là cross, có nghĩa là chúng ta chấm những cái axit để mà mài mòn cái lớp sẹo đi và làm cho nó đầy lên dần dần. Thì đây là một cái quy trình trị liệu chuyên nghiệp đòi hỏi phải thực hiện bởi các bác sĩ da liễu hoặc các chuyên gia tại các phòng khám da liễu hoặc các thẩm mỹ viện để họ có thể thực hiện một cách an toàn và hiệu quả nhất. Chứ còn các sẹo lõm nhỏ này thì chúng ta thông thường sẽ không thể tự điều trị tại nhà. Dạ, chỉ mới có một nguyên nhân thôi mà chúng ta thấy đã rất là phức tạp. Đúng rồi. Mà mình phải phân biệt rõ ràng. Đúng rồi. Và nếu như khi mà chúng ta xác định rất rõ ràng cái vấn đề của chúng ta là lỗ chân lông to chứ không phải là sẹo lõm nhỏ, thì lúc này chúng ta sẽ
bắt đầu xem tới cái vấn đề thứ hai. Đó là cái sợi lông mặt trên da của mình nó có dày hay không. Có rất là nhiều người cái sợi lông mặt trên da họ rất là dày, và chính vì cái sợi lông dày như thế cho nên cái nang lông nó không thể nào thu nhỏ lại được, bởi vì nó kẹt cái sợi lông ở chính giữa rồi. Cho nên nếu như trong trường hợp mà cái sợi lông chúng ta dày, cái màu của cái sợi lông nó đen sậm, thì chúng ta sẽ bắt buộc là cần thiết phải triệt đi cái lông mặt này, thì chúng ta mới có điều kiện cần, đó là cái điều kiện cần để mà lỗ chân lông có thể xe nhỏ lại được. Còn một số cái phương thức như là mọi người hay nói là cạo lông mặt, thật ra cạo lông mặt chúng ta chỉ làm đứt cái sợi lông ở cái phần bề mặt thôi, nhưng mà cái phần nang lông, cái phần gốc của cái sợi lông á, nó vẫn còn nằm trong cái nang lông, cho nên là nó vẫn làm cái lỗ chân lông chúng ta to, và chúng ta nhìn từ trên, chúng ta nhìn xuống, chúng ta vẫn thấy cái chấm đen của cái sợi lông trong đó. Cho nên chúng ta nhìn vào chúng ta sẽ thấy rất là nhiều những cái lỗ nhỏ li ti có màu đen bên trong, và chúng ta cứ càng cạo cái lông mặt thì sẽ càng làm cho cái sợi lông nó càng ngày càng dày hơn, và lỗ chân lông chúng ta càng ngày càng to hơn. Cho nên cái giải pháp của mình đối với trường hợp là to lỗ chân lông mà nguyên nhân là do sợi lông mặt quá dày, thì chúng ta sẽ không lựa chọn cái phương thức là cạo lông mặt, mà chúng ta sẽ lựa chọn phương thức là triệt lông. Thì cái triệt lông mặt nó sẽ hơi khác so với cái cách mà chúng ta triệt những cái sợi lông trên cơ thể, bởi vì hiện giờ cái dịch vụ triệt lông vĩnh viễn ở trên cơ thể như lông tai, lông chân nó rất là phổ biến. Tuy nhiên chúng ta sẽ cần phải hiểu như thế này nè, cái phương thức mà triệt lông trên cơ thể của mình á, là nó dựa vào cái sự khác biệt về màu sắc của sợi lông và màu da. Người ta sử dụng các thiết bị như là IPL, SHR, OPT là những cái thiết bị ánh sáng cường độ cao. Khi mà chiếu vào trong cái da của mình, sợi lông có màu đậm hơn sẽ hấp thu năng lượng của ánh sáng đó rất là nhiều và bị đốt nóng và làm cháy sợi lông đi. Trong khi cái màu da của mình nó nhạt quá cho nên nó không hấp thu năng lượng ánh sáng, cho nên da chúng ta không bị cháy. Thì đó là cái cơ chế của cái việc triệt lông trên cơ thể. Nhưng đối với lông mặt á, nhiều khi mình để ý kỹ thì cái sợi lông mặt, cái màu nó lại hơi gần với cái màu da của mình. Cái sự cách biệt về màu sắc giữa sợi lông mặt và màu da không đủ lớn. Cho nên nếu chúng ta sử dụng các thiết bị triệt lông như vậy, để mà thiết bị ánh sáng cường độ cao giống như vậy để chúng ta triệt lông trên mặt á, thì sẽ có hai vấn đề. Nếu như chúng ta sử dụng năng lượng quá thấp để không phỏng da thì sợi lông nó cũng sẽ không hấp thu luôn. Có nghĩa là khi chúng ta chiếu năng lượng thấp, da không hấp thu thì sợi lông cũng không hấp thu, bởi vì màu lông nó cũng không đậm hơn màu da là bao nhiêu. Nhưng ngược lại, nếu chúng ta cố gắng tăng năng lượng lên thật cao để cho sợi lông hấp thu và cháy sợi lông, thì đồng thời da cũng sẽ hấp thu và cháy luôn cả cái da mặt của mình. Cho nên á, là đối với cái trường hợp này chúng ta sẽ cần phải cân nhắc tới một vấn đề là chúng ta phải sử dụng các thiết bị công nghệ cao hơn, chứ chúng ta không nên sử dụng các thiết bị triệt lông thông thường để triệt lông mặt, để tránh cái tai biến. Đấy thì chúng ta sẽ có những thiết bị cao cấp hơn, ví dụ như là diode laser hoặc là công nghệ laser xung dài để chúng ta xử lý được cái vấn đề lông mặt. Thì khi mà chúng ta triệt được cái lông mặt rồi thì nó sẽ là cái điều kiện cần và thông thoáng để cho lỗ chân lông bắt đầu xe nhỏ lại. Tuy nhiên mọi người sẽ cần phải hiểu một cái quan điểm như thế này, mặc dù trên thị trường quảng bá là triệt lông vĩnh viễn, nhưng thực tế là chúng ta chỉ làm chậm và kéo dài cái chu kỳ mọc lông mà thôi, chứ không phải là triệt lông 1 lần, 2 lần, 3 lần, 4 lần gì đó và suốt đời chúng ta không bao giờ mọc lông nữa, thì điều đó không đúng. Nghĩa là sau khi chúng ta sử dụng laser xung dài để chúng ta triệt lông mặt xong, thì lông mặt chúng ta thay vì bây giờ 2 tuần là nó sẽ rất là dày, thì bây giờ có thể 2 tháng nó mới dày tương đương như vậy. Và với cái việc mà chúng ta triệt nhắc lại như thế, từ từ cái nang lông càng ngày càng thu nhỏ lại, sợi lông càng ngày càng mịn và càng mảnh hơn, và nó sẽ ít ảnh hưởng tới thẩm mỹ hơn, và cái tốc độ mọc lông nó sẽ chậm hơn rất là nhiều. Cho nên người ta gọi là triệt lông vĩnh viễn, bởi vì nếu như chúng ta chịu khó duy trì cái liệu pháp triệt lông này ở một cái khoảng cách hợp lý nhất định thì lông nó sẽ không mọc trở lại nữa. Chứ không có nghĩa là 1-2 lần là sẽ vĩnh viễn mất lông luôn. Vậy thì sau khi mà chúng ta xử lý được luôn cái vấn đề về sợi lông rồi, thì lại tiếp cái vấn đề thứ ba chúng ta phải xem xét tới. Đó là gì? Đó là có bị kẹt dị vật trong lỗ chân lông hay không? Kẹt dị vật như thế nào? Dị Bụi vật, bẩn hay sao? dị vật là một cái vật lạ nó trong lỗ chân lông. Vật lạ này có thể là gì? Nhiều khi chúng ta đánh phấn, chúng ta trang điểm nhưng mà chúng ta tẩy trang không kỹ. Có rất là nhiều cái trường hợp da đến với bên Tiến, xong Tiến đưa lên máy soi da và Tiến soi da ra thì Tiến phóng to cái da lên khoảng 20 lần so với bình thường, thì Tiến thấy trong từng cái lỗ chân lông nó đọng những cái bụi phấn màu trắng đầy hết trong tất cả các lỗ chân lông. Đó là do cái thói quen chúng ta có xài kem nền, kem BB, kem CC hoặc là trang điểm make up, nhưng mà chúng ta lại tẩy trang không sạch hoặc là không đủ sâu, cho nên dẫn tới cái việc là càng ngày nó cứ tích lũy những cái cặn bã trang điểm đó trong cái lỗ chân lông của mình, và làm càng ngày lỗ chân lông càng bị nông rộng ra. Thì nếu như trong trường hợp mà chúng ta có bị kẹt dị vật trong lỗ chân lông như thế này, hoặc là dị vật này nó cũng có thể là cái gì? Cái mụn đầu đen. Cái mụn đầu đen có nhiều người trên để ý là nhiều khi cái đầu mũi của họ đã toàn những cái chấm đen nhỏ đầy hết trên cả mặt, đó là mụn đầu đen. Thì bắt buộc nếu như kẹt dị vật thì chúng ta bắt buộc là phải làm sạch hết dị vật này ra khỏi lỗ chân lông, thì mới là cái điều kiện cần thiết để lỗ chân lông có thể xe nhỏ lại được. Vậy thì nếu mà muốn xử lý cái dị vật này, chúng ta có thể xử lý như thế nào? Nếu là mụn đầu đen thì chúng ta sẽ cần phải lấy sạch mụn ra, hút sạch mụn ra, hút sạch dầu nhờn ra, rồi sử dụng các sản phẩm ức chế dầu nhờn để cho dầu nhờn không tiết ra và không hình thành mụn đầu đen mới.
trong trường hợp là chúng ta bị kẹt dị vật là những cái bụi, những cái cặn bã của các chất trang điểm, phấn, nền, kem BB rồi đó, thì chúng ta sẽ cần thứ nhất là chúng ta tẩy trang phải thật kỹ. Cái thứ hai, chúng ta có thể sử dụng một số cái thiết bị máy rửa mặt mà có cái sợi lông rất là mảnh. Hiện giờ bên Hàn Quốc á, họ có một số cái thiết bị rửa mặt mà có cái sợi lông với cái kích thước chỉ nhỏ bằng 1/3 đường kính của cái lỗ chân lông thôi. Và khi mà dùng cái máy và cái sợi lông nó rửa mặt thì nó có thể thọt sâu vào lỗ chân lông để nó khuấy và nó lấy ra. Và người ta có một cái thí nghiệm luôn là người ta dùng cái máy đó, người ta rửa trên một cái lòng đỏ trứng gà còn sống, người ta viết một cái bút lông lên trên cái lòng đỏ trứng gà, bút lông màu xanh người ta viết lên một cái lòng đỏ trứng gà còn sống, người ta dùng cái sợi lông mịn đó người ta rửa cho cái lòng đỏ trứng gà thì có thể làm sạch được cái mực nhưng mà hoàn toàn không bể, không vỡ cái lòng đỏ đi. Có nghĩa là nó chứng minh được là làm sạch rất tốt nhưng mà lại không làm tổn thương cái bề mặt da. Còn hiện giờ trên thị trường á thì có một số cái thiết bị hoặc là một cái số thiết bị rửa mặt nhưng mà cái sợi lông rất là dày. Nhiều khi chúng ta rửa chúng ta cũng cảm giác sạch đó nhưng mà nó làm da chúng ta bị rát và bị mỏng bởi vì cái sợi lông đó nó gây tổn thương trên bề mặt da và làm mất đi cái lớp sừng của mình. Đấy, cho nên chúng ta sẽ phải lựa chọn, nếu như bắt buộc là chúng ta phải sử dụng những cái thiết bị đó rửa mặt đó thường xuyên một tuần phải 2-3 lần thì chúng ta phải lựa chọn cái loại có sợi lông mịn mảnh và ít gây tổn thương cho da nhất có thể. Ngoài ra chúng ta cũng có thể sử dụng một số cái sản phẩm tẩy da chết dạng cuộn. Tẩy da chết dạng cuộn là gì? Nó là dạng gel. Khi chúng ta nặn cái gel đó và chúng ta thoa lên bề mặt da, chúng ta để một hồi cái gel này nó sẽ khô lại nhẹ và chúng ta chà kỳ nó sẽ lên những cái bợn tròn trắng trên da. Thì đó là cái hình thức mà cái gel này khi chúng ta đưa lên nó là dạng lỏng, nó sẽ thấm vào trong cái lỗ chân lông. Một hồi nó khô lại chúng ta kỳ nó sẽ lên những cái bợn đó là những cái cuộn cellulose, nó sẽ cuốn những cái chất bẩn vào trong lòng những cái cuộn đó. Mình nhìn thì mình cứ nói đó là da chết nhưng mà thật ra không phải, nó là cái cuộn cellulose nhưng mà da chết và các chất bẩn sẽ bị cuốn vào trong cái cuộn đó để lấy sạch ra khỏi lỗ chân lông của mình. Thì cái hình thức mà skin care tại nhà đối với những cái người mà lỗ chân lông có dị vật á thì cũng thường là ưu tiên sử dụng cái tẩy tế bào chết dạng cuộn này để làm sạch hết dị vật. Rồi sau khi chúng ta giải quyết hết cái vấn đề về dị vật rồi thì lại tiếp tới một cái vấn đề thứ tư mà chúng ta cần phải xem, đó là cái dầu nhờn. Đối với những cái người mà da họ tiết ra quá nhiều dầu nhờn thì bắt buộc một cái đáp ứng của làn da đó là gì? Lỗ chân lông của họ sẽ cần phải giãn nở thật nhiều để đẩy cái dầu nhờn ra. Bởi vì nếu mà da đã tiết dầu nhờn nhiều mà lỗ chân lông cứ co lại thì dầu nhờn không thoát được thì nó sẽ gây ứ động và gây bệnh lý. Cho nên là cái việc mà giãn nở lỗ chân lông do dầu nhờn là một cái đáp ứng rất bình thường của cái nang lông của mình. Vì vậy là mình sẽ phải xử lý được cái dầu nhờn này. Nhưng mà để xử lý cái dầu nhờn này thì mình lại phải cân nhắc hai trường hợp. Một cái trường hợp dầu nhờn do rối loạn thăng bằng dầu nước, có nghĩa là da thiếu nước quá dẫn tới tăng tiết dầu nhờn. Thì cái xử lý dầu nhờn này của mình á là mình phải bằng cách là gì? Mình cố gắng cung cấp nước lại cho làn da, không để nó thiếu nước nữa. Quá trình tẩy rửa của mình rửa mặt không sử dụng sữa rửa mặt quá nhiều bọt, mình sử dụng những cái sữa rửa mặt ít bọt hoặc không bọt để quá trình tẩy rửa không gây mất nước, rồi cung cấp nước đầy đủ thì dầu nhờn sẽ giảm, dầu nhờn giảm thì lỗ chân lông sẽ co lại. Hoặc là một cái trường hợp thứ hai là tăng tiết dầu nhờn quá mức là do cái tình trạng là phì đại tuyến bã hoặc là do nội tiết tố bên trong dẫn tới tăng tiết dầu nhờn. Thì hai cái trường hợp tăng tiết dầu nhờn này á, mình sẽ phân biệt rất là dễ. Có nghĩa là cái trường hợp mà tăng tiết dầu do thiếu nước thì thông thường là sau khi chúng ta có dầu nhờn trên mặt, chúng ta rửa mặt xong, chúng ta rờ vào cái da mặt chúng ta sẽ thấy rất là khô ráp, rất là khô căng khó chịu. Còn đối với những cái trường hợp mà tăng tiết dầu nhờn quá mức do tuổi dậy thì, do nội tiết tố thì thường là phát sinh ở tuổi dậy thì nè. Những cái bạn đó thì thường dầu nhờn trên mặt bóng loáng, lúc nào cũng bóng loáng cả mặt. Rồi kể cả mồ hôi dầu và trên người các bạn nó cũng đổ dầu nhờn và dầu nhờn trên da đầu cũng rất là nhiều. Đấy, hoặc là những cái bạn mà có mụn trứng cá đồ này nọ và dầu nhờn trên mặt lúc nào cũng bóng loáng như một cái chảo dầu. Thì lúc này bắt buộc mình phải không thể xử lý bằng cái cách là chúng ta cung cấp nước nữa rồi. Mà chúng ta sẽ cần phải xử lý theo cái hướng là chúng ta phải triệt dầu đi bớt. Chúng ta làm teo nhỏ những cái tuyến bã phì đại, chúng ta làm điều chỉnh hoạt động tuyến bã. Thậm chí là các bác sĩ da liễu có thể kê cho các bạn uống một số thuốc ức chế dầu nhờn nữa để giải quyết cái vấn đề dầu nhờn đó xong. Thì sau đó giải quyết được 4 cái nguyên nhân đó rồi, hoàn thành hết 4 cái điều kiện bước 1, bước 2, bước 3, bước 4 đó rồi thì mới tới cái lúc là chúng ta đi vào cái quy trình xe khít lỗ chân lông. Cho nên là nếu mà không xử lý được 4 cái bước đầu tiên thì cho dù một cái sản phẩm hay một cái liệu trình hay một cái công nghệ ưu việt cỡ nào đi chăng nữa cũng không thể giúp các bạn xe khít được lỗ chân lông của các bạn. Nghe đến đây chắc hẳn quý vị đã có được câu trả lời cho một số những câu hỏi rất là phổ biến. Ví dụ như tại sao tôi cũng rất là nỗ lực theo đuổi các liệu trình làm xe khít lỗ chân lông chất lượng nhưng mà nó không có hiệu quả. Bởi vì chúng ta đã không soi lại là những cái vấn đề thật sự mà làn da của mình đang đối mặt là gì, có thật sự là do lỗ chân lông to hay không, hay là những vấn đề như Dược sĩ Tiến vừa nói là mụn đầu nhọn, hay là những cái dị vật mắc kẹt khi mà chúng ta rửa mặt không sạch, hay là do lỗ chân lông của chúng ta đang chứa những cái nang lông rất to. Vậy thì sau chương trình ngày hôm nay chúng ta có thể tua đi tua lại và thậm chí là dừng lại ghi chép lại để xem những cái phản ứng nào nó phù hợp với cái tình trạng của chúng ta để có được những giải pháp tốt nhất. Và những lưu ý cuối cùng của Dược sĩ Tiến trước khi khép lại chương trình ngày hôm nay là gì ạ?
đối với Tiến có một số cái lưu ý đối với những bạn mà có cái mong muốn xe khít được cái lỗ chân lông của mình á, thì các bạn lưu ý là thông thường là chúng ta hay có cái quan niệm rằng là xe khít lỗ chân lông chúng ta sẽ bổ những cái nước hoa hồng hay là những cái tinh chất xe khít lỗ chân lông. Thì các bạn lưu ý giùm Tiến là các bạn sẽ cần phải coi kỹ thành phần, bởi vì một số những cái sản phẩm xe khít lỗ chân lông á, nó sẽ thường chứa các loại AHA, BHA làm thông thoáng, không có gây tắc nghẽn, nhưng mà những sản phẩm đó thường sẽ có khả năng gây bắt nắng. Cho nên nếu mà các sản phẩm xe khít lỗ chân lông của mình có chứa các thành phần như là axit citric, axit lactic, axit glycolic hoặc là axit salicylic, axit mandelic vân vân, nó là những cái axit hữu cơ thường được dùng trong cái nhóm là tẩy da chết, tăng sinh collagen, làm thông thoáng bề mặt, thông thoáng lỗ chân lông. Thì nếu có những cái thành phần đó thì khi các bạn sử dụng, các bạn phải lưu ý là ngày hôm sau các bạn sẽ hạn chế phải ra nắng và các bạn phải sử dụng những cái trang phục chống nắng, sử dụng kem chống nắng hợp lý. Hay thậm chí nhiều bạn có cái thói quen là cắt dưa leo ra đắp lên mặt để mục đích là xe khít lỗ chân lông. Thật ra nó cũng có xe khít lỗ chân lông một phần đấy. Khi mà chúng ta loại trừ được 4 cái nguyên nhân đầu tiên rồi thì những cái sản phẩm này sẽ bắt đầu có hiệu quả trong cái việc xe khít lỗ chân lông. Tuy nhiên nhớ lưu ý dùm Tiến cái vấn đề về khả năng bắt nắng khi chúng ta sử dụng các liệu pháp này. Cho nên là hãy sử dụng những liệu pháp này ở một cái cường độ, một cái tần suất phù hợp, nghĩa là không phải sử dụng mỗi ngày mà một tuần chúng ta chỉ sử dụng từ 1 tới 2 lần thôi. Và sau đó chúng ta phải chú ý kỹ trong cái vấn đề là hạn chế tiếp xúc với ánh nắng, hạn chế tiếp xúc với tia UV và có một cái chế độ sử dụng kem chống nắng và trang phục chống nắng phù hợp để bảo vệ làn da của mình không bị tổn thương bởi tia tử ngoại. Xin cảm ơn những kiến thức chuyên môn về da rất hữu ích của Dược sĩ Tiến trong chương trình ngày hôm nay. Và hy vọng là nếu như chúng ta có những câu hỏi nào thêm về trường hợp của riêng mình, quý vị có thể nhận thêm tư vấn bằng cách để lại bình luận câu hỏi, mô tả những trường hợp của mình ở dưới bình luận tại YouTube video. Hoặc là quý vị cũng có thể theo dõi trên fanpage của Dược sĩ Tiến, thường xuyên có những livestream mà chúng ta có thể đặt câu hỏi trực tiếp ạ. Một lần nữa xin cảm ơn Dược sĩ Tiến và Dược sĩ Tiến Beauty Show xin khép lại tại đây. Xin chúc quý vị sẽ có một làn da thật khỏe mạnh và thật tỉnh táo khi chúng ta chăm sóc da nhé. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị.